Chào bạn, quay trở lại với kênh đang móc len của Dương Liệu Handmade. Video này mình sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu túi đựng tiền mini. Và nguyên liệu mình hướng dẫn hôm nay đó là len miêu cô tông 125g. Các bạn chuẩn bị 3 tông màu chủ đạo nha. Có thể là mix thêm màu trắng ở trên cùng. Và kim mình hướng dẫn là đầu 2.5mm. Chuẩn bị thêm cho mình một cây kim khâu len, một cái xích pi, một cái hạt nút gỗ cỡ 1.5mm và một cái cham trái dâu hoặc là bông hoa gì cũng được nha. Rồi thì những nguyên liệu này mình đều có bán ở shop, và các bạn mở vào bài mô tả để mở vào link Shopee chúng ta mua hàng học móc cái mẫu này nha. Đầu tiên các bạn tạo cho mình một cái nút thắt, rồi móc lên 28 mũi móc xích. Rồi móc đến móc xích thứ 28, chúng ta bắt đầu quay phần kim lại. Hàng đầu tiên này, ở chân đầu tiên chúng ta móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi đến chân thứ hai chúng ta móc một đơn. Chân thứ ba móc một đơn. Chân thứ tư móc một đơn. Rồi các bạn móc đều cho mình mỗi chân móc một mũi đơn cho đến chân cuối cùng chúng ta dừng lại ha. Rồi 25 mũi đơn liên tục, 25 chân móc. Chân cuối này các bạn móc vào đây cho mình là 5 mũi đơn vào chung một chân móc. 2 3 4 5. Rồi xong 5 mũi đơn, chúng ta sẽ quay lại bên mép trái, móc đối xứng với mép phải, tức là mỗi chân móc một mũi đơn. Chúng ta móc liên tục 25 mũi đơn cho đến chân cuối cùng các bạn sẽ dừng lại. Vừa móc chúng ta nẹp cái sợi len thừa đi vào trong hàng móc luôn nha các bạn. Đây, đến chân cuối mình sẽ dừng lại. Và chân cuối này kết hợp với chân đầu tiên của mép bên phải thì chúng ta sẽ móc 3 mũi đơn vào chung cái chân móc này. Rồi chúng ta kết hàng bằng một mũi trượt vào đây, vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn đầu tiên đây các bạn. Rồi xong, chúng ta được cái phần đáy của túi. Bắt đầu lên hàng thứ hai, chúng ta móc lên một mũi móc xích và mình sẽ cách được một chân, hai chân, móc kim vào chân thứ ba này, 5 mũi kép vào chung một chân móc. Rồi các bạn cứ vậy móc liên tục 5 mũi kép vào chung một chân móc, tạo thành một cái mũi xẻo quạt. Xong 5 mũi kép ha, các bạn sẽ cách nè, một chân, hai chân. Rồi đâm kim vào chân thứ ba đây, móc cho mình một mũi đơn nè. Đó là mình đã xong một cụm rễ quạt đầu tiên. Bắt đầu tới cụm rễ quạt thứ hai, các bạn cũng cách cho mình là một chân móc, hai chân móc, móc vào chân thứ ba này một cụm 5 rễ quạt. 1 2 3 4 5. Đó, cứ mỗi cụm rễ quạt chúng ta làm móc 5 mũi kép vào chung một chân móc nha. Rồi, xong 5 mũi kép chúng ta là cách lập một chân này, hai chân, móc vào chân thứ ba một mũi đơn. Rồi mình đã tạo được cụm rễ quạt thứ hai. Mỗi cụm rễ quạt các bạn sẽ cách 2 chân móc và móc tiếp vào chân thứ ba một mũi đơn. Đó, cứ như vậy các bạn lại móc tiếp cho mình cụm rễ quạt tiếp theo. Đó, tổng là mỗi cụm rễ quạt tức là có 5 chân móc. Mình sẽ móc ở chân chính giữa, còn hai bên là mình sẽ cách ra 2 chân móc. Đó, các bạn cứ theo quy tắc như vậy là chúng ta sẽ chia đều ra. Một này, hai này, chân thứ ba chúng ta lại móc một mũi đơn. Đó, cứ như vậy là các bạn sẽ móc liên tục đến chân cuối cùng. Thì tại vị trí chân cuối cùng này là các bạn sẽ tiếp giáp với cái cụm rễ quạt đầu tiên đây các bạn. Đây. Rồi, tại đây các bạn móc cho mình là một mũi đơn để chúng ta
kết thúc xong hàng thứ hai nha, một mũi đơn nha các bạn. Chân cuối đó chúng ta móc một đơn để chúng ta lên tiếp, và tổng mình sẽ có 10 cụm rẻ quạt, là tổng là 10 cụm 50 ép. Rồi lên hàng tiếp theo chúng ta móc lên 2 mũi móc xích ngay tại cái đỉnh đầu của chân mũi đơn này. Đó, các bạn đâm xuống dưới chân mũi đơn nha. Đó, các bạn đâm xuống dưới, móc cho mình là 2 mũi kép, đâm xuống phía dưới chân móc, 2 mũi kép vào chung một chân móc. Rồi theo quy tắc thì hàng thứ tiếp theo này, ở trên đỉnh đầu của cụm rẻ quạt thì chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Đó, đỉnh đầu của cụm rẻ quạt. Còn trên đỉnh đầu của cái mũi đơn thì chúng ta sẽ móc một cụm rẻ quạt. Cụm rẻ quạt cũng là 5 mũi kép vào chung một chân móc nha các bạn. Các bạn nắm quy tắc như vậy là chúng ta sẽ móc rất là dễ. Đó, đây là trên đỉnh đầu của mũi đơn thì chúng ta sẽ móc một mũi rẻ quạt là một cụm 5 mũi kép. Rồi trên đỉnh đầu chính giữa của mũi rẻ quạt, chính giữa tức là mũi thứ ba đó các bạn móc một mũi đơn, là cách 2 chân móc. Đó, là như vậy cái cụm rẻ quạt nó sẽ so le nhau. Rồi đây trên đỉnh đầu của mũi đơn ở chân hàng dưới á, các bạn sẽ móc ở đây một cụm rẻ quạt. Cụm rẻ quạt luôn luôn là 5 mũi kép vào chung một chân móc các bạn nha. Xong rồi tới cái cụm rẻ quạt này, 1 2 3, móc ở chân thứ ba, đó là chính giữa đỉnh đầu của mũi rẻ quạt ở hàng dưới, là chúng ta sẽ móc ở đây một mũi đơn. Đó, rồi cứ như vậy chúng ta móc đến chân cuối cùng rồi này các bạn. Rồi ở chân cuối cùng này, lúc hàng đầu tiên á, là chúng ta móc 2 mũi kép rồi, thì mình sẽ móc tiếp 3 mũi kép còn lại để tạo thành một cụm rẻ quạt cho cái hàng này nha. Đó, 3 mũi kép vào chung một chân móc, chung một chân móc so với 2 mũi kép lúc nãy mình vừa móc á, nó tạo thành một cụm rẻ quạt 5. Đó, đối với hàng lẻ thì các bạn sẽ móc công thức tương tự như mình vừa hướng dẫn. Đây gọi là hàng thứ ba nha. Đó, mình đã xong hàng thứ ba rồi. Lát nữa sẽ có công thức tương tự giống như hàng thứ ba này, các bạn sẽ lưu lại nha. Bắt đầu lên hàng thứ tư. Lên hàng thứ tư thì chúng ta móc công thức tương tự giống như hàng thứ hai, tức là chân đầu tiên chúng ta móc một đơn. Rồi ở đây thì nó đúng vị trí ngay tại cái cụm mũi đơn đầu tiên thì chúng ta sẽ hạ kim, chúng ta móc vào ngay cái đỉnh đầu của mũi đơn này 5 mũi kép tạo thành một cụm rẻ quạt. Đây là hàng thứ tư thì chúng ta sẽ móc tương tự giống như hàng thứ hai, tức là hàng chẵn, chúng ta sẽ móc giống hàng chẵn. Rồi cách 2 chân móc lại đến đỉnh đầu của mũi cụm rẻ quạt các bạn móc ở đây một mũi đơn. Đó, rồi tiếp tục đến cái chân móc của mũi kép này, cách 2 chân móc chúng ta hạ xuống một cụm rẻ quạt 5 mũi kép. Mình hiểu quy tắc rồi thì mình chia cụm rẻ quạt rất là dễ các bạn. Cứ trên đỉnh đầu của mũi đơn thì chúng ta sẽ móc một cụm rẻ quạt, và đỉnh đầu của mũi một kép thì mình sẽ chia ở chính giữa cái một cụm rẻ quạt, đó là một mũi đơn. Đó, các bạn cứ chia như vậy tương tự cho đến chân cuối cùng. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng rồi đây các bạn. Đây, chân cuối cùng thì nó sẽ tiếp giáp với ngay cái đỉnh của một cụm rẻ quạt ở góc dưới, ở hàng dưới á, thì tại đây mình sẽ móc vào đây một mũi đơn ha. Đó, thế là mình đã tiếp nối chân đầu với chân cuối lại thành công ở cái hàng này rồi. Đó, các bạn sẽ để ý thấy hoa văn nó sẽ chồng cụm rẻ quạt chồng lên nhau và đối xứng nhau. Rồi hàng thứ 5 mình sẽ móc tương tự giống như hàng thứ ba, tức là ở đây đầu tiên là đang lên một mũi móc xích thì các bạn sẽ móc ở đây là 2 mũi kép trước nè. 2 mũi kép tạo thành nửa cụm rẻ quạt tại vị trí này. Đó, rồi ở đây chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Đó, cách 2 chân móc chúng ta móc một mũi đơn,
Đó, các bạn móc tương tự công thức như hàng thứ ba thì chúng ta khi tiếp giáp lại thì nó sẽ chạm tới cái cụm rẽ quạt cuối cùng mà chúng ta đang móc dang giờ ở hàng trước là mình đang có 2 mũi kép, thì giờ chúng ta móc thêm 3 mũi kép nữa là chúng ta sẽ hoàn thiện được một cụm rẽ quạt đầu tiên này. Đó, cứ luôn luôn ở cái chân lẻ là khởi tạo lên 2 xích, móc 2 mũi kép tạo thành nửa cụm rẽ quạt trước, rồi chân cuối cùng chúng ta sẽ móc tiếp giáp 3 mũi kép nữa và tạo thành một cụm rẽ quạt hàng chính đối với hàng lẻ. Còn hàng chẵn khi mình vừa móc lên một mũi đơn là chúng ta đã có cái vị trí để chúng ta móc cụm rẽ quạt rồi. Đó, các bạn cứ móc tương tự như vậy nha. Rồi xong 4 hàng thì chúng ta sẽ bắt đầu đổi lên một lần để chúng ta đổi màu lên là chúng ta sẽ móc tiếp tục. Rồi các bạn cứ lưu ý hàng chẵn thì chúng ta sẽ móc theo đúng công thức như hàng số 2, còn hàng lẻ các bạn sẽ móc đúng công thức giống như hàng số 3. Cứ tương tự như vậy và các bạn sẽ lặp đi lặp lại công thức, cách móc cũng như là cách phân bổ cụm rẽ quạt tương tự giống như các hàng mình đã hướng dẫn ở phía dưới. Đó, mình có ghi trên màn hình cách móc tương tự như hàng 2 và hàng 3 như thế nào cho các hàng còn lại. Và cứ 4 hàng móc rẽ quạt chúng ta lại đổi màu lên một lần để nó tạo thành cái phân tầng màu khác nhau. Đây, mình đang chỉ cho các bạn cách đổi màu len và chúng ta nẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong mũi móc. Đó, các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho đến hết hàng, và cái sợi len thừa thì chúng ta sẽ cắt tại vị trí này luôn này các bạn. Đó, cắt luôn chứ không có móc tiếp theo nha, vì là mình đã sử dụng xong màu hồng đậm rồi. Rồi tiếp tục cứ như vậy các bạn sẽ móc lên. Đó, các bạn quên công thức chúng ta lặp lại hàng móc thứ 2 và thứ 3 để mình xem nha. Rồi xong 4 hàng móc màu hồng nhạt chúng ta sẽ đổi 4 hàng móc màu trắng để cho kết cấu của cái túi nó có cái độ so le màu nhau rất là xinh xắn này. Rồi xong 4 hàng móc màu trắng rồi thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, và tại hàng này các bạn sẽ viền cho mình mỗi chân móc một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ lưu ý cách mũi đơn này, khi cái mũi đơn nó ở hàng dưới thì các bạn sẽ móc mũi đơn ở này, kéo cao tay lên này, kéo cao tay lên này các bạn, đây kéo cao như mình vừa móc đó. Rồi khi mũi đơn mà nó móc tại vị trí của cái cùm rẽ quạt thì chúng ta móc mũi đơn bình thường. Đó, mũi đơn bình thường tức là vừa tay thôi, nhưng mà đối với cái mũi đơn tại vị trí của mũi đơn ở hàng dưới như thế này này, đó các bạn kéo cao cái tay lên. Đó, đối với hai cái chân móc ngay tại mũi đơn này các bạn kéo cao tay móc lên nha. Các bạn biết sao không, để cho khi mà mình móc xong cái mũi đơn á, thì cái hàng này nó bằng, tại vì hàng dưới mình móc quá nó bị lồi nhô lên nhô xuống á. Nhưng hàng này mình điều chỉnh tất cả các mũi đơn thì cái chiếc túi của mình nó đã phẳng, nó không có còn cái độ lõm của cái hàng rẽ quạt nữa các bạn. Xong rồi chúng ta sẽ cắt len và dùng kim móc hay kim khâu len để mình giấu đi cái sợi len thừa ở vị trí này, kéo sợi len xuống. Đó, tại vị trí này các bạn kéo sợi len xuống nha. Rồi giấu sợi len vào trong hàng móc của mũi đơn. Khi mình giấu len thì chúng ta sẽ giấu theo vị trí hàng ngang, thì cái phần giấu len nó sẽ không có bị lộ. Và khi mình xài một thời gian, túi của mình nó có thể giãn thì cái sợi len nó cũng không có thể bung ra được. Các bạn lưu ý như vậy nha. Móc chiếc túi này khó nhất là chỗ mình thả cái mũi cùm rẽ quạt. Như các bạn xác định được vị trí nào các bạn thả cùm rẽ quạt xuống là cái túi của mình nó sẽ có hoa văn như thế này, nhìn không biết hàng nào là hàng có mối nối luôn á các bạn. Xong rồi xác định vị trí ở giữa mà cách nhau 4 chân móc để chúng ta móc lên cái phần qua nha. Các bạn đếm được ở mũi móc cũng được, hoặc là bạn có thể lấy thước đo để chúng ta canh ngay chính giữa. Đó, chính giữa của chúng ta là ngay cái cùm rẽ quạt ở giữa luôn các bạn. Đó, nếu các bạn tinh ý thì các bạn sẽ thấy là 1 mét là chúng ta có 5 cùm rẽ quạt, thì các bạn sẽ canh ngay cùm rẽ quạt ở giữa, chúng ta móc lên một mũi móc xích. Rồi chúng ta móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Đây mình sẽ có 4 mũi đơn liên tục của 4 chân móc. Đó,
tạo cái phần vai túi thì chúng ta chỉ móc đơn giản là 4 mũi đơn thôi, nó nhỏ thôi các bạn ha. Xong rồi thì chúng ta sẽ quay phần len lại để chúng ta móc lên ở đây một mũi móc xích này, quay phần len lại, nẹp luôn sợi len thừa đi vào trong chân móc. Ở hàng thứ hai này chúng ta sẽ móc vào đây một mũi đơn và tiếp tục cứ một hàng là chúng ta sẽ móc một xích và móc 4 mũi đơn liên tục ở 4 chân móc. Cứ như vậy các bạn móc cho mình 7 hàng móc nha. Mỗi hàng móc cùng chung một công thức. Thì chúng ta sẽ móc liên tục như vậy cho đến hàng thứ 7. Đây mình đang móc tới hàng thứ 2 rồi. Lên hàng thứ 7 thì chúng ta vẫn cứ tiếp tục công thức như vậy nha. Móc lên một mũi móc xích. Rồi cứ móc tiếp theo. Mỗi chân móc là một mũi đơn. Xong rồi chúng ta lại lên một mũi móc xích, móc tiếp mỗi chân móc một mũi đơn. Cứ như vậy chúng ta móc đến hàng thứ 7, xong rồi mình dừng lại các bạn nha. Tại vị trí này các bạn sẽ đếm xem là đủ 7 hàng móc chưa. Xong rồi các bạn sẽ móc lên là 4 mũi móc xích này. Xong rồi các bạn sẽ quay phần len lại và mình sẽ móc vào chân thứ nhất này một mũi đơn để chúng ta tạo cái phần lỗ khe để chúng ta kết thẳng nút vào đó các bạn. Rồi xong rồi mình cắt len nha. Rồi kéo cái sợi len xuống tại vị trí này và chúng ta sẽ giấu len vào trong cái mũi móc này luôn. Rồi ở vị trí này các bạn có thể giấu len theo hàng dọc hay hàng ngang cũng được, tại vì là mũi đơn cho nên là mình giấu len nó dễ dàng, nhưng mà các bạn sẽ giấu vào trong cái sợi len chứ không phải vào trong chân móc nha. Đó, giấu vào trong cái sợi len nó cộm lên, chứ vào trong chân móc các bạn giấu như vậy nó sẽ bị lộ len ra phía bên ngoài, cho nên các bạn sẽ giấu đều cho mình. Đó, cách giấu nó phải tỉ mỉ và tinh tế, nó giấu vào phía bên trong của cái quai móc đó các bạn ha. Rồi như vậy là chắc rồi đó, chúng ta sẽ cắt len tại vị trí này. Rồi xong các bạn có thể chuẩn bị một hạt nút 1.2 đến 1.5mm để chúng ta kết vào đây nha. Đó, vị trí kết nút cũng nằm ở phía giữa của phần túi, như vậy mình sẽ dễ canh cái túi của mình cho nó phù hợp. Đó, kết nút vào vị trí này các bạn ha. Rồi chúng ta sẽ chuẩn bị một sợi len màu hồng phấn ở giữa ha, tông giữa thôi chứ không phải tông đậm. Chúng ta sẽ móc phần sợi dây xích, móc lên 3 mũi móc xích, quay lại phần mũi móc xích đầu tiên chúng ta móc vào đây một mũi đơn ha. Rồi chúng ta sẽ xoay ngược phần len này, xoay ngược phần len ra. Ở phía sau chúng ta sẽ thấy hai sợi len nó cộm lên đây, thì chúng ta sẽ móc vào đây một mũi đơn. Và lưu ý là móc cái sợi này phải lỏng tay, thì như vậy hai cái sợi len nó cộm lên như thế này nó mới dễ thấy. Rồi quay ngược phần len lại chúng ta sẽ thấy hai sợi len nó cộm lên như thế này nữa nè. Chúng ta sẽ móc kim móc vào đây. Đó, móc lưu ý thật là lỏng tay thì cái hai sợi len này nó mới cộm lên cho chúng ta nhìn nó mới dễ. Cái bước khởi tạo đầu tiên là các bạn phải tìm được hai sợi len nó cộm lên như vậy thì chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào đây. Đó. Rồi bây giờ cứ như vậy là cứ nhìn vào mép đối xứng nó sẽ thấy có hai sợi len nó cộm lên như vậy. Cứ như vậy là chúng ta sẽ móc liên tục đó. Hai sợi len nó cộm lên, móc vào đây. Đó. Tại đây thì nó dễ rồi, các bạn sẽ móc đơn giản nè, cứ thấy hai sợi len nó cộm lên ở mép đối xứng đó, chúng ta cứ như vậy là móc lên một mũi đơn, móc lên một mũi đơn thôi. Và chiều dài của sợi dây mình cần móc là khoảng là 22cm đối với cái cổ tay bé bé giống như cổ tay của mình đây. Còn các bạn nào sử dụng cổ tay lớn hơn thì chúng ta móc lên 25cm nha. Đó, rồi cắt cho mình đoạn len có chiều dài là 10cm ha, để mình khâu vào trong phần túi. Rồi móc một mũi đơn để chúng ta chốt lên ở vị trí này nè. Rồi đưa chiếc túi ra, các bạn sẽ canh ngay cái phần mép bẻ gập á. Rồi chúng ta sẽ cho kim khâu len vào đây để mình sẽ khâu phần quai túi nó cố định vào trong phần túi. Rồi các bạn muốn phần quai nó là bên trái hay bên phải gì cũng được, thì các bạn sẽ xác định này, bẹp cái túi lại và nằm ngay cái mép góc đây các bạn. Đó, cho một sợi len vào trong phần túi trước.
Rồi tiếp tục có sờ lên còn lại. Lưu ý chỗ này các bạn, hai quai chúng ta không cho vào trong một chân móc mà chúng ta sẽ cách ra hai chân móc nha, hai chân móc và mỗi chân móc cách nhau một mũi đơn. Đó, tại vị trí hai cái quai này nó phải tách rời ra như vậy thì chúng ta sẽ rút nó ở phía sau túi này, rút sát vô. Đó, và chúng ta sẽ cột hút lại với nhau rất là chặt, rút cho mình 2 đến 3 vòng á, siết chặt lại nhiều vô cho cái sợi dây nó rất là chắc chắn vào, rút nhiều vô các bạn để cho nó cố định vào trong cái chân móc mũi đơn này luôn. Khi mình đeo cái túi này thời gian dài nó không có bị bung ha. Rồi các bạn cứ vậy siết thật chặt và cột hút thêm cho mình 1 đến 2 vòng nữa nha. Rồi siết chặt. Rồi đừng có cắt len ở vị trí này mà chúng ta sẽ dùng kim khâu len giấu sợi len nó vô. Đây, giấu sợi len nó đi vô trong cái sợi dây luôn các bạn nha. Đó, các bạn sẽ giấu đều, đẩy thẳng lên phía trên. Đó, đẩy lên, đẩy cao lên các bạn. Đó, như vậy là chúng ta đã đã giấu sợi len hoàn thiện. Sợi dây còn lại các bạn cũng giấu lên trên dây móc như vậy cho mình luôn nha. Đó là cách giấu len tối ưu nhất. Xong rồi chúng ta sẽ đính cái hạt gỗ vào vị trí này. Chúng ta dùng chỉ để chúng ta đính cái hạt gỗ này vào vị trí này cho nó cute các bạn ha. Thì các bạn có thể sử dụng hạt gỗ 1.2 hoặc 1.5mm là nó sẽ vừa với cái phần kết nút này các bạn. Đó, tại vị trí này rất là xinh này. Rồi, vậy là cái phần túi của mình đã hoàn thiện xong phần thân. Thì các bạn sẽ móc thêm phần cham. Thì trái dâu này mình có hướng dẫn ở nhiều clip trước, các bạn mở clip là móc trái dâu thì các bạn sẽ móc thêm vào để mình gắn cho nó cute nha. Rồi mình đã xong video, bye bye các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you. Nhớ đăng ký like và subscribe các bạn nha.